Xin chào quý vị, Minh Đức lại có mặt ở đây để cùng tiếp chuyện với những vị khách mời. Và ngày hôm nay, khách mời của chúng ta là một người mà chỉ cần anh ấy xuất hiện thôi là khiến tôi thấy tự ti rồi. Tôi tự ti về tuổi tác, tôi tự ti về nhan sắc, tôi tự ti về chiều cao. Chúng ta hãy cùng chào đón khách mời của Sài Gòn by Night buổi tối ngày hôm nay, người mẫu Tôn Tuấn Kiệt. Hello, xin chào các bạn, mình là Tôn Tuấn Kiệt và Kiệt cảm thấy rất là vui khi mà có mặt trong một cái talk show mà nói về Sài Gòn ngày hôm nay, là một trong những cái vùng đất mà em được sinh ra và lớn lên. Và đối với em thì Sài Gòn nó không phải là đơn giản là một cái danh từ, mà đối với em nó còn là tính từ. Đôi khi nhiều người cứ bảo mày Sài Gòn quá. Thôi thì hãy cùng nâng ly trước nha. Bây giờ Kiệt uống gì nào? Em rượu quá nè. Rượu thì rượu. Bây giờ mình có một tí gọi là sung phải không? Một tí men trong người. Một tí men trong người để mình triển khai câu chuyện về cái tính từ Sài Gòn. Rất là Sài Gòn. Kiệt nói là Kiệt là sinh ra và lớn lên ở Sài Gòn. Em là một đứa con được sinh ra ở một cái vùng đất giao thoa giữa thành thị và ngoại ô. Em nghe nói lại thôi, em cũng không biết là chính xác hay không. Thì ngoại em bảo em là hồi xưa là ở chỗ này trồng rất nhiều trái môn. Trái môn là cái củ khoai môn đấy gì? Của môn. Rồi. Đó thì sau thì khi mà người ta đến thì người ta cứ thấy ở đây nhiều cây này quá. Hóc là cái hóc. Hóc là hay là ăn củ môn bị hóc? Không, hóc là một cái hóc. Tại củ môn nó rất là bở, đúng không? Nếu mà luộc lên hấp hồi nó xưa bở. ở dưới trên em á là còn rất nhiều rừng. Trong cái hốc đúng không? Ở trong cái hốc đúng cái từ hốc luôn. Lúc mà em sinh ra là ở đó vẫn còn cây cối rừng đồ nhiều lắm. Thì em cảm thấy rất là may mắn khi mà sinh ra một vùng đất như vậy. Tại vì anh để ý, ví dụ như mình sinh ở trung tâm đúng không? Sẽ có những trò chơi không thể nào biết. Chỉ có em ở dưới đó có đất, có ruộng, có sông và có nhiều khoai môn, có khoai là cực kỳ thích. Có thể sau này mình muốn kể về nhiều cái trò chơi đó, nhiều cái mà trải nghiệm đó với một người bạn ở Sài Gòn thì mình cảm thấy vô cùng thích thú. Tại nhiều bạn cũng há hốc là cái gì vậy? Đúng rồi, nhiều người Sài Gòn không hình dung ra. Không hình dung ra được. Từ khi nào Kiệt bắt đầu biết đến cái nơi người ta vẫn gọi là Sài Gòn? Tại vì rõ ràng ngay từ người dân Sài Gòn đi ở đến quận 5, quận 6 thôi mà họ vẫn nói là ngày mai đi Sài Gòn, ngày mai vô Sài Gòn. Thật ra lúc mà còn nhỏ là cũng đi lên đây với ba mẹ, đi bến Nhà Rồng nè, Dinh Độc Lập là những cái chỗ mà trường học hay tổ chức đi, rồi đầm sen nước. Xong rồi khi mà chính thức mà lên Sài Gòn đó chính là lúc mà em lên năm nhất đại học. Thì từ nhà em đi lên chỗ ngã tư Đèn Xanh học giống như anh cảm giác như là em đi du lịch đây là anh. Kiểu là đi xe buýt cả tiếng, nó còn 1 tiếng mấy mới tới chỗ. Thì đó là lần đầu tiên bước chân xuống mảnh đất Sài Gòn hoa lệ. Thật ra mình cũng ở trong đó thôi mà vào trung tâm Sài Gòn hoa lệ thì lúc đó cũng nhà quê lắm. Ở dưới kia làm gì có nhà mà cao ốc mà cao cao để mà nhìn, thì lên đây mới có nhà cao cao để mà nhìn. Mọi người ăn mặc cũng đẹp hơn, rồi mọi người nói chung là sành điệu hơn rất là nhiều. Thì em nói em quê lắm, một đúng hóc môn. Nhưng có bị cái mặc cảm về cái sự quê đấy không? Không, cái gì của người cũng phải thay đổi với anh. Nhưng mà ở cái thời điểm đó, cái lúc mà em quê như thế, có khi nào em cảm thấy mình hơi bị mắc cỡ này, hơi mình bị quê này, hơi bị mặc cảm về cái sự là mình là nhà quê như thế không? Em hồi xưa thì lúc trước em bị một cái tính là bị nhát. Mặc cảm thì không mặc cảm đâu. Em là thuộc cái tiếp người là vươn lên, luôn cố gắng, tức là kiểu như là ok vậy rồi mình không được gì thì mình sẽ học, mình tập được cái thói quen đó là được thôi, nên em chẳng có gì. Nhưng hồi đấy so với bây giờ là về tỷ lệ đẹp trai là chênh nhau bao nhiêu? Thật sự mọi người cứ bảo em là đó giờ thì em vẫn vậy à. Mà đẹp trai mà lại còn quê nữa, đấy mới là đối tượng để săn lùng ấy. Chứ còn đẹp trai mà thành phố mà hiện đại thì gọi là vơ tay trái cả đống, có thể gặp ở bất kỳ ở đâu. Lúc đó em ngây ngô lắm, thời đó là kiểu như mình không biết gì hết, rồi lại hơi khờ khờ. Tới cái thời điểm mà lên đại học em còn chưa biết trái cấm là gì mà là bị ngu lắm kìa. Sài Gòn lột xác em đó. Tóm lại bây giờ là nhiều trái cấm rồi đúng không? Nhiều trái quá rồi. Ngay từ đầu chương trình ấy thì Kiệt đã nhắc đến một khái niệm là Sài Gòn như một cái tính từ. Chúng ta dùng cái từ là Saigonese, nó không chỉ là người Sài Gòn mà nó còn cái gì đấy đặc trưng của Sài Gòn. Nếu mà nói về Sài Gòn ấy thì phải nói là hào sảng là cái từ mà em sẽ nghĩ ngay đến liền. Rất nhiều người từ những vùng miền khác, những người bạn của em thì cũng bảo với em rằng là ở sao người Sài Gòn ví dụ như mà chơi, ví dụ như chơi khô máu, chơi là sạch luôn. Ví dụ như là dụ mình có 10 gì chơi 11, chơi thiếu nợ lại luôn, mượn nợ để chơi. Kiểu như là người Sài Gòn họ rất là ok, hết ngày hôm nay quất tới bến, tức là cái sự hết mình cũng như là những cái mà nhiệt huyết của họ. Tôi thử xem một anh chàng hot boy rất là sôi nổi, rất là hiện đại, anh ấy sẽ chia sẻ về con người nội tâm của mình như thế nào. Mình tự nói cái từ này vậy mình giống như mình khen mình ấy, nó hơi kỳ có quyền ở Sài Gòn mà. Thì em thấy tình cảm, nhưng mà nói thẳng là bà ngoại em, tức là cái mối liên kết giữa tình cảm trong gia đình ấy rất là cao. Không có bồ đi ha thì mẹ là số 1. Đó, gia đình là số 1. Lúc đôi khi là
mình thả cái bản thân mình xuống để mình bồi đắp cho cái mối quan hệ đó của mình. Kiệt vừa nhắc đến bà ngoại này, nhắc đến bạn bè này, nhắc đến couple nữa này. Vậy trong ba người đó thì ai là số 1? Bà ngoại, trời ơi, liền luôn, một phát một bà ngoại. Cả cuộc đời này sống và cố gắng vì bà ngoại. Thú vị nhỉ. Vâng. Vậy chắc chắn là bà ngoại phải là một người đặc biệt như thế nào đấy để mà phải ngay lập tức là Kiệt nhắc đến một cách sung sướng hào hứng như thế. Tại vì lúc mà khi mà em sinh ra á, nhà khó khăn, mẹ để cho ngoại nuôi, đẻ là quăng cho ngoại nuôi rồi, tức là em không uống sữa mẹ, nên nhiều khi em thấy em khùng là cũng như do không uống sữa mẹ. Người ta bảo là sữa mẹ là sữa tốt cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ các kiểu đó, thì em cảm thấy em không uống, em này chắc không nhiều người bị tăng. nhột quá, chắc nhiều người hôm nay xem chương trình này bị nhột. Thì đó, ngoại giống như là mẹ em vậy đó, nên nhiều khi em nói mẹ em là chị, ngoại cũng rất là cưng em. Nếu mà kể về bà ngoại thì gần đây anh cũng biết là em có tham gia một chương trình về gương mặt người mẫu ấy. Anh biết là khi mà mình thi cuộc thi đó là tất cả các thí sinh sẽ chuẩn bị đồ đạc sẵn lên là được vô luôn, phải tịch thu điện thoại các kiểu, không được liên lạc với gia đình. Ở nhà luôn chuẩn bị với ngoại, nói là ngoại ơi, ngoại mà thấy con không gọi là biết con thắng rồi đó, là con vô rồi đó, còn mà con gọi về tức là con đi về. Trong quá trình chuẩn bị thì đồ đạc đồ thì lúc đó mình đi thi em cũng đâu có biết quen nhiều đâu mà để mượn đồ, thì em phải đi mua đồ Sida, chợ Bàn Cờ, cung vườn chuối đồ đó, rồi về nhà xong cái em mẹ bà ngoại ngồi mix đồ với nhau rồi đó. Hôm nay bữa đó quay để xếp này, tức là không biết là có vô hay không mà chuẩn bị dữ lắm. Hóa ra là chàng trai này đi thi bằng đồ Sida. Áp lực lắm anh. Được vào chương trình xong rồi bắt đầu đâu 1 tháng mấy là không được liên lạc với nhà, xong cái em mới gọi về nhà, cái em mới nghe một cái tin mà em cười xỉu, mà nói với mẹ đó: ê mày, có khi nào nó bị bắt cóc không? Cái đòi báo công an. Trời ơi, hơn là không báo không là chắc là em cười xỉu. Lúc đó em phải cười xỉu luôn á, rất là thương, thật sự là thương ngoại em cực kỳ. Và như em nói, cả một cuộc đời của em cố gắng và những nhiệt huyết của em tất cả là vì bà ngoại. Hôm nay mọi người nghe một chàng trai hiện đại như thế này chia sẻ câu chuyện rất là tình cảm, tình thân đặc biệt với bà ngoại của mình. Thế thì bây giờ về tình yêu này, từ khi nào mà anh chàng quê và đẹp trai như thế bắt đầu biết yêu? Tức là từ lúc mà không biết gì đi, từ lúc là quê cực kỳ. Nói về chuyện yêu đương ấy, em cung Kim Ngưu nên chung tình lắm. Chuyện tình cảm em nó éo le cuộc tình lắm anh ơi. Người ta thì bảo là hồng nhan bạc phận, nhưng mà em cũng đâu có hồng lắm đâu, nhưng mà em vẫn bạc. Không, tức là nói chung là đã là đi thi đến cỡ đó thì là hồng nhan rồi, không cần phải khiêm tốn. Còn chuyện bị bạc phận hay không là cuộc đời nó dẫn dắt, mình không thể nói trước được. Thì thật sự nếu mà nói yêu thì em cũng trễ hơn mọi người, tức là năm 22. Nếu mà kể một câu chuyện tình yêu thì bạn đó là ở đây lúc em quen bạn á, là lúc đó là em cũng gần đây, năm nay em mới 24, thì em mới không cho bạn biết là em trong ngành giải trí. Tại vì thật sự đối với em thì em thấy cái công việc này mình nói ra các bạn sẽ suy nghĩ nhiều. Lần đầu tiên hẹn hò là ở bên cái rạp chiếu phim gì gần sân bay. Một là rạp Tân Sơn Nhất, hai là rạp CGV City Plaza. City Plaza, đúng rồi. Mà em ở Hóc Môn thì đi qua đó gần. Bạn thì ở quận Nhất. Thôi em cũng đâu có dám gì đâu anh. Thường thì em thấy em bị sai, tức là phải gì lần đầu tiên mình phải đi uống cà phê, mình phải có chuyện đi nói, bay vô rạp chiếu phim mà chưa gặp ở ngoài bao giờ, đây là lần đầu gặp. Cái rồi nửa tiếng em mới chờ cái tay của em bấm tay bạn. Bạn mới nói em gì nè: chờ lâu lắm rồi. Thì đó là bạn thì bạn lớn tuổi hơn em, lớn rồi đó, nên khả năng chờ đợi không có nhiều, nên mà em mà lâu một chút nữa là bạn sẽ chán. Cái coi phim xong cái em chở đi ăn, em chở đi ra gần đối diện nhà thờ Tân Định, nhà thờ Màu Hồng ấy. Đấy, có cái khu rất là ăn uống, đêm về khuya. Em thì được cái hoạt động về đêm thôi à. Em không thích buổi sáng. Được cái là anh biết hết tất cả những khu ăn chơi đấy. Đúng rồi. Là nói chuyện xong cái em đưa bạn bè luôn. Cái bạn mới bảo là em có lên nhà chơi không? Đầu nảy số liền, làm luôn mà nảy số liền. Mình lên một cái là thấy nào cũng lửa đừng rơm, sao không bén anh hiểu không đó. Thế không cái em từ chối. Rồi cái từ chối đó bạn mới chịu em. Lần đầu tiên gặp một người như vậy thì em mấy bạn một thời gian trăng thanh gió mát cái kiểu cũng rần cái kiểu, xong thì một hôm bạn mới đi công việc hay cái gì đó, bạn đi vào một cái club Envy, anh biết không? Ở trên thì bạn nó bảo em là đi với khách hàng. Em là ghen dữ lắm. Em mà khi mà em quen ai là giống như đây là bạn em đúng không? Em là mấy cái vệ tinh xung quanh em cứ vậy nè đó, em cứ vòng đó. Thì giấu em đi với một bạn khác mà nói chuyện với em thì nhắn chụp tấm hình ở trong Envy. Em mới nhắn mà bạn em làm bên đó, coi vị trí đó ai đứng. Trong em mới nhắn lại bạn em đấy: chắc chưa? Tức là bạn đâu biết mình biết đâu mà nó chắc. Em phải giận lên. Lúc đó mà bạn mà thừa nhận, thật ra là cái cách em nói là bạn phải biết là em đã biết rồi, nhưng mà bạn lại kiểu như là lỡ nói dối rồi bây giờ mà bẻ lại thì kê. Xong cái bạn nói dán chắc. Em gửi tấm hình qua, bạn im. Xong cái em nhắn tin em xong em im, em không nói gì cả. Mình cảm giác các bạn cứ dối mình ấy. Xong rồi thương nha, cũng rất là thương, không có chia tay, nhưng mà từ từ rồi giãn ra. Trái đất và các vệ tinh bắt đầu xa nhau. Đó, bắt đầu xa nhau thì
cách đây vài ngày thì bắt đầu hẹn lại bạn hỏi thăm các kiểu. Rồi. Đó. Nãy giờ đấy là một câu chuyện tình yêu rất là ly kỳ, nhưng mà chắc chắn là có nhiều người rất tò mò muốn biết cái bạn ấy là một chàng trai hay một cô gái. Thật ra như em nói là thật ra em ở nhà với ngoại từ nhỏ, và nhà em toàn gái không à. Thật sự em cũng biết được em cái khi em rất là nữ tính, em khi em nữ tính thì mọi người đặt câu hỏi nó rất là nhiều. Đối với em á, cái chuyện mà nam tính hay nữ tính á nó không quan trọng. Thì đối với em cái chuyện mà thích nam hay nữ là chuyện không quan trọng. Và cơ bản ở cuộc sống này em nghĩ là đối tốt với nhau, tìm được một người tốt với mình là quý lắm rồi, quý cực kỳ. Tại vì ở một cái xã hội đầy rẫy các cạm bẫy, đầy rẫy các, nói chung là mình chỉ cần thôi thóp một cái là sẽ có người vực nát mình. Thì chỉ cần người đối tốt với mình, quý với mình là được. Còn câu hỏi này thì em nghĩ là không cần trả lời đâu. Ai là nhân vật chính, là ai cái đấy không quan trọng, quan trọng là Kiệt đã có một cái mối tình như vậy. Và như Kiệt nói là gần bắt đầu hẹn lại đúng không? Cách đây vài ngày. Thì bạn làm về nội thất. Hồi xưa bạn có nói em mấy cái bóng đèn ấy, kiếm cớ mình nói là mỗi lần nhìn bóng đèn là mình nhớ bạn. Nhìn bóng là nhớ bạn. Đó. Tại vì nãy giờ nghe câu chuyện rất là lâm ly của Kiệt với cái mối tình đặc biệt của mình. Cái thế giới ăn chơi của Sài Gòn cũng rất là quyến rũ. Vậy thì Kiệt đã, người Bắc có một cái từ gọi là bập vào cái thế giới đấy từ khi nào? Như nói anh nói lúc em hồi xưa em bị khờ. Nhưng mà nếu mà kể về ở lúc trước bạn bè ở đại học đi, cũng không có gì mà gọi là đặc sắc, thì cũng là ăn chơi lành mạnh. Nhưng mà em nghĩ nếu mà để kể một câu chuyện mà đặc sắc thì em nghĩ là một cái câu chuyện ăn chơi kém lành mạnh. Thì em có một cái nhóm bạn nói về cái chuyện mà ăn chơi thì phải là xuất phát từ nhóm này. Đầu tiên thì mình kể về quá trình một đi chơi của em đi. Thì kể một cái lần mà đặc sắc nhất, được cái là tại vì mọi người một công việc riêng nên cái việc mà hội ngộ nhau để mà gặp mặt thì nó rất là ít. Hôm nay tụ họp nhà bạn này, mỗi người mang món đồ ăn. Sài Gòn em thấy chỉ có điều là không có tiền thôi, chứ mà muốn gì cũng có hết. Muốn ăn cái gì có đồ ngon luôn. Nào nè em, phá lấu quận 4, súp cua chợ Tân Định, vịt quay quận 5, bánh cuốn Hải Nam. Hóa ra là cũng giản dị nhỉ, tức là mọi người cũng có vẻ như giản dị đúng không? Rất là giản dị. Xong rồi sau cái chầu mà ăn uống xong, thường thì tụi em sẽ đi lên những cái anh biết cái Quy Cloud trên Lê Hĩnh Tôn không? Dạ biết. Đám em được cái uống thì ít mà nhảy thì nhiều. Nhảy thiếu điều mà nhảy là dành cả thanh xuân để nhảy. Anh biết trong đó sẽ có một cái khu ở trong cùng, nó có một cái bàn dài, thì người ta hay đứng mấy cái bàn ở dưới gần DJ không, thì em phải vô một cái góc tối của xã hội. Chưa hết, bò lên bàn anh, riết rồi người ta không hết nói, người ta không thèm nhắc luôn. Tụi em giống như là cổ siết thú vậy, là mọi người sẽ quay về đám tụi em. Còn tụi em làm cái gì? Nên là cái đám đều quậy kinh khủng khiếp. Các bạn mà có xui quá thì hãy liên hệ đến Tôn Tuấn Kiệt sẽ chỉ các bạn đường nhảy xả xui. Các bạn uống rượu xong các bạn nhảy đường nhảy xui là chắc chắn là hết xui liền. Tức là tụi em cũng nói làm gì đấy. Tức là rõ ràng là một chàng trai mà ngay lúc đầu là lúc nào nhận mình là quê này, không biết gì này, đấy mà xong mà lột xác nhanh quá, mất đức hạnh nhanh quá. Đúng rồi. Và có vẻ rất là hứng thú với điều đó. Hứng thú, tại vì những cái mà người bạn em quen thì thật cái tính cũng rất là giống nhau, thẳng tính. Tiếp cái câu chuyện này nhảy cái kiểu này hào qua tôi cái đó là thường sau cái đó tụi em sẽ đi đến Apocalypse. Và anh biết cái đám bạn em nó đi quen đến độ mà thường người ta vô trọng là mua cái ticket, mua vé đúng không? Tụi em vô khỏi còn mua vé. Tại vì là gọi là quen những gọi là mặt mắt của năm. đúng rồi. Rồi tham chơi đến cái mức mà trong nhóm em có một người thì bạn đó đi xe máy chơi cái đêm đó, xong rồi các bạn mới đi về thì bạn chạy tới cái khúc mà Lê Hữu Tôn Hai Bà Trưng, xe ô tô, xe du lịch đó anh, xe du lịch mà đi Đà Lạt á, hút bạn. Anh tưởng tượng cái xe mà bạn nó ghim vô cái đầu xe đó, thiếu điểm cũng cắt đứt người luôn. Rồi bạn tông thẳng mà. Nó tông nè, ví dụ như là xe đúng không, chạy vậy nè, hộp thì bạn sẽ văng lên, bạn nhào cắm vô cái đầu kiến của xe, dắt ngang người qua như vậy. Thì bình thường thì tụi em lâu lâu mới tập trung, trong group thì vẫn nói chuyện thường xuyên. Thì một tuần sau không thấy bạn nói, cái xong cái cả đám cũng nhắn tin hẹn nhau cà phê, ra nói ủa có nào nó giận mình đúng không, xong mới lòi ra mà bị tai nạn. Cái kiểu mọi người vậy nè anh, kiểu mọi người là tự nhiên thấy mình có lỗi, mình vô tâm đến cái mức mà bạn mình bị như vậy trong một buổi đi chơi, mà trong buổi đi chơi chung với mình luôn bạn bị như vậy, mình không biết cả một tuần sau. Tại vì thật sự bạn bị tông cái là điện thoại xe đồ nát bấy hết mà đâu có liên lạc được gì đâu. Bị nặng tức là bây giờ có quyền cái thẹo dắt ngang người vậy nè, rất là nhiều, mặt đồ cũng bị nhiều lắm. Xong rồi đó là một cái em nghĩ là tai hại đó các bạn. Mình đi vui thôi, đừng vui quá. Đấy, tức là mình lúc mình vui thì mình không bao giờ nghĩ đến phải không? Đúng. Đến bây giờ nhắc lại thì mình cũng thấy rất có lỗi với bạn, thấy mình sai trái vô cùng, cắn rứt lương tâm lúc mà em nghe tới đó em kiểu bị cắn rứt lắm kìa, tại vì đi với mình mà. Vậy thì cuối cùng là sau từng ấy năm gọi là bôn ba trong giới ăn chơi, bôn ba trong cả tình trường nữa. Từng ấy năm anh 22 tuổi này 22 năm. Thì lúc đó mới lên đi học đại học mà đúng là không? Là 19 vẫn ngu 2 năm đầu. 5 năm đúng không? Đúng rồi. Với nửa thập kỷ bôn ba trong giới ăn chơi và cả trong tình trường ở Sài Gòn, thì cuối cùng cái Sài Gòn, cái thành phố lớn ta đùng này, nó mang lại cái điều gì lớn nhất cho mình, cái được lớn nhất của mình? Sài Gòn á, nó mang lại những cái cảm giác là thân thương rất nhiều khi em đi quay xa, nhớ cái gì đầu tiên, nhớ đồ ăn, cơm tấm Bãi Rác quận 4, Yes. nhớ sủi cảo Hà Tôn Quyền.
nhớ phở Hùng, rồi sinh tố Bùi Viện. Cả thanh xuân em dành để ăn uống. Nói về Sài Gòn thì anh thấy có một cái đặc trưng như thế này. Khi mà anh đi qua Hà Nội đúng không? Không, em đi ra Hà Nội. Em sẽ chụp hình với lại chợ Đống Đa, ở Hồ, phố Tràng Tiền, Hồ Con Rùa. Nhưng về Sài Gòn chưa bao giờ có tấm hình chụp với chợ Bến Thành, Dinh Độc Lập. Chưa bao giờ em có một tấm hình Bến Nhà Rồng. Tại vì đôi khi Sài Gòn á, đối với em nó là của mình rồi, tại sao mình phải chụp? Nó quá thân quen, là những cái con phố, là những ngõ hẻm, là những cái địa danh mà hàng ngày đi làm, hàng ngày đi chơi. Nó đã thuộc về mình từ khi nào mình còn không biết. Đó, thì đối với em là như thế. Đấy, mọi người thấy hôm nay câu chuyện hết sức thú vị. Sài Gòn trong Tuấn Kiệt là một chuỗi những food chain đồ ăn. Đó, và nếu mà mọi người chắc chắn là những ai mà kết bạn với Tuấn Kiệt là chắc được ăn tối ngày rồi. Cảm ơn Tuấn Kiệt rất nhiều đến đây và chia sẻ câu chuyện rất là vui về một anh chàng hóc môn đã đến với Sài Gòn như thế nào và đã sống hết mình, sống hết cả thanh xuân của mình ra sao. Và đến đây thì Minh Đức và Tô Tuấn Kiệt xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Tôi yêu công viên sáng tinh mơ, nhâm nhi cà phê đắng không đường, nhìn nụ cười vui của ai đó. Tôi yêu cơn gió mát thiên nhiên, yêu trời chợt nắng chợt mưa, rồi bỗng nhìn yêu đóa hoa dài. Thật tự nhiên, rất bình thường. Tóc bay trong gió, áo dài xinh, bình dân thôi, giản dị thôi. Vậy mà lại đem như bức tranh, bước về quê hương Việt Nam, non lá tre xanh đồng.